mô như há liêu sanh thoát tự ly khổ đắc là tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suchedoye Alahadi San Miao Samputosye. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đa Già Alahade Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight hearing, I vow to fathom the thus come one true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zhao yu wo jian jie wen de shou zhi yan jie ru lai zhe xu yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good advisors of Mitofo. Chư Phật菩萨、sư phụ sang trần,各位沙弥、各位沙弥尼、各位上智士，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, kính thưa quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, today is the 22nd of April 2015. We gathered in Rosemead, California to continue our discussion of the Vajra Sutra, the Heart Sutra, excuse me. You should be on slide number 72. A newly uploaded PDF file is available online, I think. Okay, it should be linked up automatically, right? Okay, very good. 72, tấm 72. We are talking about discussing the sufferings and difficulties. Đang nói về cái quan niệm, đang giảng kinh về cái quan niệm là cái khổ ách. Khổ là cái thống khổ, ách là cái khó khăn. So we started discussing the 8 kinds of suffering in general, as we experience in general. All suffering can be classified into 8 kinds. The first 4 we discussed the last couple of times. Thì những cái khổ nó có thể chia ra 8 cái loại khổ chính. Thì là hai tuần trước đó, 2 lần trước đó, chúng ta đã giảng sơ về 4 cái khổ đầu tiên rồi, là sinh lão bệnh tử. Now we continue with the remaining 4 kinds of sufferings. Rồi bây giờ nói thêm về cái 4 loại khổ cuối cùng. Okay? It turns out for most people these sufferings are what we go through as in our existence. Everyone goes through these sorts of 8 sorts of sufferings. Mỗi người quý vị nghĩ kỹ lại cho coi, chúng ta đều phải trải qua 8 cái loại khổ này. Sanh lão bệnh tử, the first 4 we discuss again is birth, aging, illness, and death. No one can escape that. Không ai tránh được cái chuyện đó. Last time we talked about the details, but the one thing people might say that I'm healthy all my life. Mình đã giảng rất cặn kẽ về cái 4 cái loại khổ đầu tiên là sanh lão bệnh tử. Thì có những người nói đời tôi khỏe mạnh, right? I'm healthy all my life. Okay, but it turns out the scientists, the doctors are saying that for all of us, 100% of us,
will have back pains. Cái vị biết nói vậy cũng đúng. Tại sao? Tại bác sĩ nói rằng là tất cả chúng ta đều ai cũng bị đau lưng hết. Okay, so illness is part of life. Now number 5, cái số 5 là to be separated from the ones you love. Cái là khổ. Thứ 5 là ái biệt ly khổ. Ái biệt ly khổ. Meaning that you want to be with someone, but conditions arise that cause separation. Có nghĩa là mình rất là thương yêu người đó, mình thương yêu thì mình muốn gần gũi người ta, thì gần gũi không được. And therefore this kind of suffering is very hard to take. Mình thương yêu mà không gần gũi nó khó chịu, nó đau khổ dễ sợ. Right? Ever been in love? Ai đã biết yêu chưa? There you go. 2 or 3 of us know about love. Except for young people, những cái tụi trẻ nó chưa biết ái tình là cái gì hết đó. You know? Too young to understand about love. Nó trẻ, nó không hiểu được cái giá trị của cái yêu đương là cái gì. And the nature of love is that you very attached to them. Cái ái tình đó làm chúng ta rất chấp trước với người mình yêu thương. And you want to be close to them. Khi nói chuyện yêu là mình muốn gần gũi người ta. You know, you want to be close to them. You want to be together with them. And yet you can't. Mình không ấy. Thành như mình nhớ nhung, mình ao ước. So when you cannot be together with the ones you love, you think of them. You can't eat, you can't sleep, stuff like that. Okay, it's unbearable. Right, Tex? You pine away. I pine away? Pine away. Yeah. And in particular, there's a sort of separation that's the hardest to take. Có một cái loại biệt ly mà rất là khó mà nhận được. What is that? Anyone know? There's a sort of separation that's very difficult to take from the ones you love. Người mình thương yêu nó rất khó mà xa cách được. Một cái loại xa cách nó rất khó mà chấp nhận được. What is it? Anyone know? Of course you all know. Chắc chắn vì ai cũng biết cái đó rồi. I'm sure all of you know, except for the young ones. Trừ phi những người còn trẻ tuổi ta không biết thôi. Yes. What? Tử biệt. Sự biệt. See? Tử biệt. Yeah, sự biệt. Tử biệt. Your loved one dies. You know, I talked to someone last night, and his friend he has a friend. She lost her father a year ago, and she still cannot talk about his death. Tối qua tôi nói chuyện người kia có cô bạn đó là thương cha lắm. Ông cha đã chết 1 năm rồi, mà hiền sau 1 năm trời vẫn chưa nói chuyện về cái chết của ông cha mình được. Nó đau khổ. My beer is here. 今天的那个茶很像啤酒啊。很像。浓一点啊。Look everyone. Yeah. And this is just like beer. Vietnamese beer, we drink like this with ice cubes. Mind you. Việt Nam mình uống bia là phải có đá trong mới là gọi là bia. Bia là gì ạ? Okay, in Vietnam, by the way, those you are not from Vietnam, after work we go to a joint and we drink beer like this and we eat appetizers. This later the Americans here they copied us and called it happy hour. Người Mỹ bắt chước mình.
Việt Nam mình là bắt đầu đầu tiên hết á. Mình sau mình làm việc mình tới mình nhậu, xong mình nhạc. Mỹ bây giờ nó mới bắt chước mình. To your health. 谢谢你啊。So even after a year, she can still finds it very hard to speak of her father's death. Mặc dù năm rồi mà không có nói chuyện được. You know, and for some other people, even takes a lot longer to recover. Mà rất nhiều người ta rất là khó mà quên được cái người quá cố. Because this separating from the one you love by death is like permanent, you know. Anh quý vị thấy không? Cái mà mình xa cách cái người thương yêu mình mà bị người ta chết á, mình khó mà khó chịu, sợ khổ sở vậy sao? Okay. So those you who ever experienced that, có những người nào mà như vậy đó. Okay. I love my grandmother dearly. Thầy thương bà nội thầy vậy sao? Okay. She adored me. She doted on me. And so every one of us has a person we're close to that are gone forever. So for that remedy, make sure we see them again in a Western Bliss Pure Land. Okay. Thành ra những người như vậy, có những cái hoàn cảnh như vậy thì Phật giáo mình có một cái liều thuốc là mình hẹn gặp nhau bên Tây Phương Cực Lạc đó. Let's all go to Western Bliss Pure Land, and then we'll be together for a long time. Rồi mình qua bên Tây Phương Cực Lạc, mình sẽ ở chung với nhau rất là lâu. Mà ở chung mà không có cãi vã nhưng ở chung ở đây đâu. And the nice thing about being together in Western Bliss Pure Land is that we do not fight in the Pure Land. Here we love each other and we live together, but we can't stand each other. Okay? Đúng không? Ở đây mình thương yêu nhau nhưng đều mà ở chung với nhau là không tránh chuyện cãi cọ được. Nhất là mấy cái vợ chồng nó trẻ đó, không tránh được cái chuyện đó, especially the young lovebirds. Yes. What? Nhận ra nhau hả? What do I know? Never been there before. Someone asked me, when you make it to Western Bliss Pure Land, can you still recognize each other? I said, I have no clue. I've never been there before. What do you think? Cái mình nghĩ sao? Yes? Except for Kim Điền, all of you recognize each other. Trừ cô Kim Điền thôi. Mình sẽ nhận ra nhau hết. You know, Jeannie, that's the nice thing about the Western Bliss Pure Land. You know, you go there one lifetime, you become a Buddha, meaning a long time. So all these people who with prior conditions, they get together, and quite a few of them recognize each other. Okay? Qua anh kia thì có một số lớn sẽ nhận ra được nhau. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. So this suffering here, we all undergo the separating from the loved one. Cái mình khổ sở lắm, mình khổ sở khi mình chia biệt ly cái người mà ở xa cái người mình thương. And similarly, in a similar kind of vein, you are close to the one you hate. Cái loại khổ tương tự thứ sáu á, là duyên là oan tăng hồi khổ. Is
you cannot you are together with the one that you can't stand. Mình ở chung với người mình ghét cay ghét đắng. Okay, and it's funny, we talked about a similar kind of experience today at lunch. Ngày nay mới ngồi ăn trưa nói chuyện, mấy thầy mấy trò nói chuyện với nhau, nó nhỏ với nhau, kể chuyện cái chuyện hậu cung. We talked about the emperor's palace, the harem. Okay, where the wives, the empress and the concubines and the consorts live together. Okay, and I assure you, it's not very happy. Biết cái chuyện mà người mà cung phi, người hoàng hậu mà sống chung trong hậu cung đó, nó khổ sở dễ sợ. You know, because there are some movies or series where they portray what happens. It's a novel, of course. But they I'm sure model after some amount of truth. That is the rivalry and the jealousy and the viciousness that the king's wives and concubines have towards each other. Quý vị biết không? Khổ sở dễ sợ là sống trong cái cung những người cung nữ đó, họ khổ sở dễ sợ là you know, you are living with the enemy. Sống chung với kẻ thù, kẻ tử thù. Because they're plotting your demise. Họ đang sống mà họ đang tìm cách để hại mình. Okay? So it is rather unpleasant. Number 7, cái thứ 7. Not getting what you are seeking. The translation is incorrect. It's not desire but seeking. Desire is something, seeking is something else. Thầy sửa tiếng Anh một tí, tại tiếng Anh hơi trật một tí, là cầu bất đắc khổ. You seeking, and yet you seeking for something, and you cannot get it. Okay? Not getting what you seek. Not getting what you keep. Not getting what you seek. Okay. I stand corrected. Lucky I don't take it personally. What? Mình mong cầu mà mình không cách nào mình có được. Okay? Cái tâm mình muốn mà không có cái khả năng mà lấy được, mà đạt được. Okay? That is terrifying. It's very painful. Mình cầu mà không được, especially to your ego, your self-confidence. Cái mà mình cầu mình làm không được, nó làm mình đau khổ sở, mình thiếu cái tự tin. Okay? It destroys your self-image. Okay? Cái bản ngã mình nó bị dao động. Okay? So you no longer are yourself. Mình không còn mình. Okay? Number 8, cái thứ 8, khổ thứ 8 là cái ngủ ấm mà nó sân, là nó thịnh, ngủ ấm thịnh. It's called the raging 5 skandha, raging fires. What does it mean? The way they explain it in Chinese is incorrect.
Cái tiếng Hoa này mà dịch cái phần tiếng Hoa thầy nêu trích ra cho quý vị thấy cái này là cái họ giảng trật, họ không hiểu. They don't understand the meaning of the five skandhas, raging fires. Okay? Họ không hiểu cái nghĩa đó. Okay? Meaning that what is raging fire? Cái ngũ ấm như là lửa cháy rực vậy đó. Nghĩa là sao? Lửa cháy nghĩa là sao? Okay? Imagine yourself caught in a forest fire. Quý vị tưởng tượng quý vị đứng vào rừng mà bị rừng nó cháy. You surrounded fire. Xung quanh mình toàn là lửa, không? Okay? That's the kind of suffering it is. Cái đó nó khổ như vậy đó. Mình không cách nào mà thoát được. Is no escape possible. Okay? Dangers all around you. Xung quanh mình là toàn nguy hiểm, toàn là chết không cách nào thoát ra nổi. Cái ngũ ấm nó như vậy. That's the nature of the five skandhas raging fire. Là cái lửa của cái ngũ ấm nó tương tự như vậy, nó nghĩa như vậy đó. So what does it mean? Your five skandhas are encircling you and trapping you and killing you. Thì cái ngũ ấm của chúng ta nó đang bao vây, nó hãm vây chúng ta và đang hại chúng ta mà ta không cách nào mà thoát nó nổi. You have no way of escaping it. No way, no matter how hard you try, there's no way to escape it. Không cách nào mà thoát nó được hết. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Master, would that happen at any level of cultivation? At every level of cultivation? Who does it apply to? Okay? Người nào bị hãm vây cái này? If you're fourth stage arhat and below fourth stage arhat, then you are subject to the five skandha raging fires, and you have no way of escaping it. Quý vị mà ở dưới trình độ tứ quả La Hán thì quý vị bị cái ngũ ấm nó vây quý vị mà quý vị không thoát không được, không cách nào tránh được cái khổ đó. You have no way of escaping that suffering. The fourth stage arhat can rise himself above it. Cái người mà tứ quả A La Hán thì có thể thoát được, còn dưới đó không thoát được. Anyone below that, they have no way of escaping it. Meaning all ordinary people, những cái người mà phàm phu đều là bị nó vây hết. No escape possible for you. If you are ordinary person, you're mortal, mere mortal, there's no way for you to escape. The gods, the spirits, the ghosts, no escaping. Thiên nhân, nhân gian, quỷ thần không cách nào thoát được. For example, Kim cannot escape the third calamity. Hằng cái cô Kim này vẫn chưa thoát được cái tam tai. The third disaster at the end of the kalpa is the wind disaster. Cái cô này hiện bây giờ đó không cách nào cô thoát được. Nói chuyện ngũ ấm là có nhiều cái chuyện mà vì cái ngũ ấm đó mà cô này không cách nào mà thoát được cái thiên tai thứ ba là gió nó thổi đến độ mà nó bay hết tất cả, mình chết luôn nữa. At the end of the kalpa, sau tới cái cuối cái tầng của cái thế kỷ của cái kiếp này. Okay? Thì có một cái loại cái tai gọi là cái phong tai, gió nó thổi lên. At the end of the kalpa, there is a wind disaster where the wind blows. The wind from the wind wheel. Okay? Trong cái vũ trụ có gọi dưới cái cõi trời chúng ta, cõi thế giới chúng ta, below the sound world, there's something called the wind wheel. Ở dưới cái cõi ta bà này có cái gọi là cái phong luân. Bắt đầu nó thổi, gió nó thổi. So the wind blows. And it's so strong that it destroys everything up to the third dhyana heaven.
tại nó thổi mạnh đến độ mất tất cả những cái gì nó bị hư hết, nó bị tàn phá hết cho tới cái cõi thiền thứ ba, tam thiền luôn. Thứ ba còn bị tàn nát. Yes. So it doesn't destroy triastimsia. Yes, it destroys triastimsia. Triastimsia is still in the desire realm. Oh, right. Okay. So the third dhyana is a form realm. Okay. Có người nói là như vậy có hại cái cõi trời, phá hại, tàn phá cõi trời đau lợi thôi. Nó có, tại đau lợi vẫn còn trong cái dục giới. Cái tam thiền trong cái sắc giới rồi, nó vẫn còn bị tàn phá như thường. Okay. So the nature of these five skandhas are like your own personal prison. Cái sự thật á, của cái ngũ ấm á, là giống như cái tù ngục của mình vậy đó. You are imprisoned within yourself. Mình đang bị ở tù. Mình cứ tưởng là tự do. Như cái cô mặc áo xanh ở sau, nó tôi là thoải mái, sung sướng, đầy đủ. Không có, đang ở tù đó em. So people falsely think that they have a lot of freedom. Like Mr. Bowman, he says, I go as I please anywhere. You know, I go to Plexus and I drive from Venice to the temple, do as I please, hang out at the coffee shops, visit my friends. It's freedom. No, you're a prisoner within yourself. Mình là tù nhân của cái thân của mình. Không ai biết chuyện đó, không ai nói chuyện đó. No one talks about that. You know, you spend your entire life and you are a prisoner within your own body. Mình sống cuộc đời mình làm tù, cái tù ngục của mình là cái thân của mình. Không cách nào mình chạy đâu được hết. Okay? And when the time comes, okay, we will exchange it for another. We go to another jail. Khi mà tới cái lúc mà mình chết á, mình đổi cái thân này, mình lấy cái tù khác thôi. We go to a different jail. That's all. Okay? Cô Quả Ngân. Mình tránh được phong tai. She says, how do I avoid the wind disaster? How? Yes. He says, sit in full lotus. Very good. Increase samadhi power. Tăng trưởng cái định lực của mình. Yes. Go to Pure Land. Quảng Phan Tây Phương Cực Lạc. Okay? Anyone else? Có ý kiến gì khác không? Tứ thiền trở lên. Okay. If you're born to the fourth dhyana heaven, then you're free from disaster. Quý vị, nếu mà quý vị sinh vào cõi tứ thiền trở lên á, thì nó không bị cái phong tai nữa. So for example, if the wind disaster comes today, chẳng như ngày mai, tuần sau, okay, another week, next week, after the last shape eyes session we have. Tuần sau mình ăn nhậu bữa cuối cùng. xong rồi phong tai nó tới. Okay? We can arrange for that, by the way. We can postpone for a week. Mình có thể hoãn được một tuần còn được. What do you think is going to happen? Quý vị nghĩ chuyện gì xảy ra? Text, what do you think will happen to you, sir? If there's a wind disaster next week. Well, it'll be moving house.
Mô Phật thầy, theo con nghĩ là giả tỷ mình biết như vậy, mình ở nhà cố gắng thực hiện chú đại bi, cầu Bồ Tát hoặc Bồ Hộ, cái chuyện này nó đỡ đỡ đi xa xa đi chỗ nào. She says, I believe in the great compassion mantra, so I reside until next week, and then I will push the disaster away to another planet. Tới hành tinh khác. Very nice. Đó là một cái cách khác. Nói cách khác là cầu cứu Quán Thế Âm Bồ Tát. You call Cô Quan Nhìn Bodhisattva for help. Đúng không? Ngoài Quán Thế Âm Bồ Tát mình sẽ tai qua nạn khỏi. That's correct. Or you can call upon Medicine Master Buddha, hoặc là mình tụng cái dược sư thần chú, recite the Medicine Master Buddha mantra, which we do every Saturday night. Thường tối thứ bảy này cũng tụng một tí, okay, before we go to shave ice. Okay. Giống như một hai năm trước con có nghe động đất cả đi mình không sao rồi tới ghê gốm lắm kìa. Mấy con cho nó mát vậy. Giờ mới mua cái gì trước cho nó con mà khỏi trước cố gắng sớm chị tụi em ngồi với má mình thành chú là được. Ta qua nạn khỏi giờ mình trước cái gì cũng vậy. Cũng đâu có giúp được con mình cái gì đâu. Quan trọng là cầu không có thôi. Yeah, it says people worry about earthquake. We notice like we don't have that many earthquakes in a LA area. You notice that? Quý vị để ý cái vùng LA nó ít động đất dễ sợ không? Yeah, đồn ghê gốm lắm kìa. More happen more in Northern California. Ở Bắc Cali nó nhiều hơn ở dưới này. Here, very tiny. Of course, there's a lot of small tremors every day, but it's very, very tiny. Ở dưới vùng Nam Cali nó có nhiều động đất, nhiều xíu, mình không tránh được. Mấy cái lớn toàn ở trên Bắc Cali không. The bigger ones are up in Northern California. Wonder why? Because of third dhyana cultivators. Tại nhờ mấy cái người mà tam thiền tu đó. Why is that? Have you pondered? Have you ever thought why is that the East Coast weather is so bad this year? Cái vị có bao giờ nghĩ tại sao mà bây giờ cái năm này đó, mùa đông năm này đó, nó tuyết, nó bão bên phía miền đông của nước Mỹ, nó tới tấp. Why is that? Có người nghĩ chuyện đó chứ? Anyone knows? Biết tại sao không? Anyone knows? Noma này New York. Bên New York không có đại Kim. Mô Phật thầy nói ra thì Bắc Cali, Nam Cali là Nam Cali mình nó Phật, nó chùa nhiều lắm. Nhiều trên Bắc. Chùa nhiều mấy thầy đó, niệm kinh nhiều lắm, thành ra có cái gì đó có thể nó thiên trai quả nạn nó có thể che chở bớt, nó không có bị ảnh hưởng nhiều. Tại mà Phật chùa nhiều lắm. Đúng rồi, nhờ Bô Sa nhiều chùa đó. So he says it's probably because a lot of temples in Bosa, Vietnamese temple in Bosa. That's why now Southern California will be a lot safer than Northern California. Nhưng điều tại sao thầy hỏi vấn đề tại sao bên miền đông nước Mỹ đó năm này nó tuyết tới tấp. Người ta chết quá trời, mỗi cái trận tuyết này, chết mười mấy người, 200 người. Okay? Why is it every single snowstorm you have at least 14 people die on the average? Why is that? Tại sao vậy? Có ai biết không? Tại sao không? Sini, why is that? Why this year in particular? Năm này đó, you notice one snowstorm after another. Cứ một cái bão tuyết gần tới thì tiếp tục nó theo một bão tuyết khác, nó theo một tuyết khác. Why is that? It's very unusual. Nó rất là lạ, rất là kỳ lạ. Why is that? Anyone? Không ai biết hả? Khí hậu thay đổi, change of climate change. Yes? Anyone? Thiên trai rồi nó nhiều để nó
No one knows, không ai biết hả? Hết Quảng Ngân biết hả? Biết tại sao không? Hỏi Phạm Ngọc Thành hỏi tại sao được không? Can you call the DRB CTTB and ask them why? Huh? Hey John, can you call your CTTB connection, John, and ask them why is that the weather is so bad, and CTTB might be able to give us you an answer. No, he says he's going to save his connections for the real important issues, not the weather issues. Ông chê là nhờ cái ông nha sĩ mập đó nó là lên hỏi vào Hoàng Thành dùng thử. See? No connection at CTTV master. No connection. But we have better temples here in Southern California than way better than back east. Back east, yeah, okay. Ông nói là tại cái chùa Kali mà nó giỏi hơn mấy chùa bên Đông Tây. Because there's no Mahayana in the East Coast, by the way. They have no blessings, master. I tell you a story. Okay, you can go back to your chair. Thank you very much. Thank you, master. You're welcome. By the way, something else too. Yeah. They don't have pancakes, that's why. They don't have pancakes. There you go. Back then, ngày xưa đó, there's a king, there's a kingdom. Ngày xưa có một cái vương quốc đó. They're under serious famine, bị nạn đói. People are dying left and right. Dân chúng chết lên chết xuống, đói quá chết. Okay, it's because there's a dry season, there's a dry spell, and then followed by a crop failure, and therefore people go into famine. Đó là tại vì lúc đầu nó hạn hán, xong rồi trồng trọt không được, rồi dân chúng mới đói, mới chết lên chết xuống. Okay, and so the king, being a good king, he consulted with his soothsayer. Thì ông vua đó mới kêu cái ông quân sư tới hỏi: "Mình làm cái gì mà cứu dân bây giờ cho nó họ bớt khổ? So what can I do to provide relief to my people's suffering?" By the way, which suffering is that 1 through 8? Cái hạn hán, cái chết đói này á, là cái loại khổ nào đây? Which suffering is that among the 8 sufferings? Kim Điệp. 8? 7 or 8. Huh? Either 7 or 8, I'm not quite sure. Not getting when you seek food. But it's just your condition. The condition of being a human being is that you're going to be hungry. I'm not sure which one it is. Okay, let's go through the list. Is it both? Có phải là sin không? No. Unanimous? Không phải là sin không? Không phải là cái khổ. Okay. Is it aging? Is it illness? Yes, it is. Đói là một cái loại bệnh. Hunger is a form of illness. In a Chinese culture, food is considered medicine. Quý vị biết không? Cái đói là một cái cơn bệnh. Bởi vì trong cái nền văn hóa người Trung Hoa đó, cái đồ ăn đó, thức ăn đó là một cái liều thuốc, tại nó chữa cái bệnh đói. You realize that every day we experience the illness of hunger. Mỗi ngày chúng ta bị cái bệnh đói. Agree? Okay, of course, clearly, number 4 is death, right? Cái khổ, thứ ba là mình rõ ràng cái lúc mà bị chết đói là bị bệnh đói này, xong bị chết này, right? Okay, number 5, is it separate from loved ones? Có phải bị xa cách người mình thương yêu không? Yes or no? Yes. Meeting a hated one, mình gặp những người mình ghét, có không? Yes, they're fighting for food. Nó đang giành đồ ăn của mình. Nói getting what you seek, mình cầu mà cầu không được.
Seeking food, we cannot find it. Kiếm đồ ăn mà mua pizza cũng không nổi nữa. Pizza is too expensive. Okay? 5 sconces raging fire. Cái thứ 8 là cái ngủ ấm, nó lửa cháy của ngủ ấm. Of course, you have the body, you're subject to that 5 sconces. So the famine itself, you have 6 kinds of sufferings. Nồi cái nạn chết đói không là bị 6 cái khổ trùng. Famine is at least 6 kinds of suffering at the same time. Dễ sợ không? That's why it's very hard during the times of famine. Thầy quý vị biết những cái quốc gia mà ta bị cái nạn chết đói đó, bị nhận đi Phi Châu này nó khổ sở dễ sợ. You notice that in Africa they experience this every year. Think about this. Nghĩ lại cho coi. Ở Phi Châu mỗi năm đều bị như vậy. Okay? So far so good? Okay. So this wise king here called his advisor and said, what can I do to provide relief for my people? Ông vua mới gọi quân sư, hỏi là bây giờ trẫm phải cần làm cái gì để cứu nhân độ thế, cứu dân chúng bây giờ. So the advisor said, cái ông quân sư mới nói, okay, the suffering here, cái khổ của dân chúng này đó, okay, must be borne, phải có người gánh nó by someone. Therefore, let's put it on your officials. Mới nói là thôi bây giờ thần đề nghị với bệ hạ là mình gắn cái lỗi này gắn cái khổ này cho các quan, bách quan. Let's pass it on to all the officials of the court. Okay? So the king says, no go, nó không được. Tại sao vậy? Nó khổ quá, sao nó trị quốc bây giờ? If they suffer too much, how are they going to function? Okay? So the advisors and then I have no other solution. Nói mình không có ai nào khác. So the king says, then let me take on the suffering. Ông vua mới đề nghị là nói là thôi để trẫm nhận cái khổ này cho. Okay, and because of that, the heavens were very touched, and the famine came to an end. They got relief. Và nhờ cái ông vua mà cái lòng từ bi bác ái như vậy đó, thành cái những cõi trời đó, ta đồng lòng, ta giúp đỡ thành cái dân chúng nó không bị đói nữa. My point here of the story is that when the leaders of the country lack virtues, the disasters, natural disasters come. Cái ý nghĩa là như vậy nè, khi mà cái người lãnh đạo á, của quốc gia mà sống thiếu đạo đức á, thì cái nước á, dân chúng nó bị rất nhiều cái thiên tai hoạn nạn. Is it clear? Yeah, I've read that before. I fully believe that. In our country, our leaders are... We're so polarized right now. It's Democrats against Republicans, and Republicans are going crazy. The extreme. Okay? Nên quý vị biết bây giờ cái tình hình mà political, what's in Vietnamese political? Chính trị đó, bây giờ đó là chính trị cái những người lãnh đạo chính trị xứ Mỹ đó, nó loạn quá đây. Thành ra nó đủ thứ thiên tai đó. You can judge by
you can judge the qualities of the virtues of the political leaders by the state of health and the nature of the disasters. Cái vì để ý với coi, một cái người lãnh đạo chính trị mà của quốc gia mà thiếu đạo đức á, quốc gia nó bị rất nhiều thiên tai. You notice, for example, when the previous Bush was around, he also have like Katrina. Ông tổng thống lúc trước đó, ông Bush lúc trước đó, ông cũng bị đủ cái loại thiên tai hết. And Jin Xiang says this is her own words now. Okay, he says even the Bush, the elder Bush also has a lot of disasters. Okay. And this goes to tell you that as a political leader,ทั้งquý vị biết không, một cái người mà là vua của quốc gia, người tổng thống quốc gia đó, cái đạo đức nó quan trọng dễ sợ. The virtues of the political leaders are very important to the health of the nation, to the welfare of the nation. Okay? This is Chinese wisdom, it's not my wisdom. Cái này là không phải là cái thầy biết riêng đâu, cái này là cái trí huệ của bên Phật giáo Trung Hoa ta biết như vậy. This is the Chinese wisdom, Buddhist wisdom. Từ xưa đó một cái vua là mà gọi là minh quân đó, họ rất là đạo đức. Ông vua Khang Hy đó rất là người rất đạo đức. For example, Kang Xi, the Qing emperor, late Qing emperor, where the Chinese culture prospered, he's a very virtuous emperor. So many great things happened under him. Okay? And that's the Chinese wisdom. Cái đây là cái kinh nghiệm, cái trí huệ của bên văn hóa Á Châu mình đó, những người văn hóa người Trung Hoa đó. Okay? Any questions? Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yeah. Nhất là nước ngoài mà kiếm tiền về Việt Nam mà cứu trợ một đồng nó ăn hết 70 sen, còn 30 sen cho thôi, có thể còn 20 sen không chừng. Như vậy nói như vậy là sao bây giờ kinh tế nó phát triển ra, nói vậy có đúng không? Những người thương gia chịu khó cài, chịu khó làm thì nó đỡ một chút. Còn những mà ở dưới quê rồi những mà hồi nào nó nghèo và nó cũng nghèo gì, nhà nước không có lo tới đâu. Những là bây giờ mấy người thương gia bán buôn rồi có đóng thuế rồi thì nó hốt được bao nhiêu nó hốt xong cái không có ông nào mà lên và làm đàng hoàng hết trơn. Nói một cách công bằng, lúc mà cách 1975 á thì dân chúng đói dễ sợ lắm. Bây giờ dân chúng khá giả. Từ ngày giải phóng bây giờ có chiến tranh đâu, mấy chục năm không có chiến, công nhận nó hay là không có chiến tranh. Mà hỏi thử là lúc mà đời trước khi mà trước năm 75 đó, thì dân chúng đâu có giàu hơn đâu, cũng nghèo dễ sợ lắm. Thì đâu có khác gì đâu. Thì bây giờ nó giàu hơn. Từ bản mấy người có tiền thương mại thì nó còn giàu thêm nữa, còn những người làm công thì nó còn nghèo nữa. Cũng vậy à. Còn sau này thành đâu trách mà lãnh đạo này. Những người giàu bị thiệt rồi, nhưng mà những người nghèo nó đỡ một chút. Nó phát triển được, nó làm ăn nó được thì nó sống lên. Còn những người thì như vậy là không phải họ đạo đức hơn những người lúc trước hả? Dạ, thì còn mà những người mà giàu giống như mấy người giàu, mấy người thương mại rồi đó thì thua. Bởi vì họ không có làm trốn như nước ngoài hết là vậy. Okay. Well, she has her own opinion about Vietnam. Còn những người không có tiền mà chịu khó ở cài thời gian thì nó cũng gật đầu lên nổi chút xíu để đỡ. Chịu khó cài cũng làm được, không có nổi. Còn hồi xưa hồi chế độ cũ đó, mấy người giàu thì giàu lắm, còn mấy người nghèo vẫn là phải cài. Tại sao? Giàu thì nó có tiền, nó có thế để nó áp cái con giả tỷ vậy ha. Những người giàu nó thương mại, nó làm đồ, nó may đồ giả tỷ đi, thì nó được thảy các xứ các tỉnh nó bán, nó kéo cho một cả tháng trời nó xuống nó thâu tiền. Còn những giống như mình nghèo
không có tiền, không có vốn. Mình thì phải tự khó mà lội đi cắt tỉnh cắt bán mà đem mà bán để gom một chút bánh tiền bạc về làm vốn. Thành ra thấy con thời chế độ cũ con thấy con không sướng gì đâu. Muốn làm chủ cũng khó lắm mà. Hồi trước thầy để ý nó còn đâu nó còn tham nhũng cái thời sau này nữa. Ăn bất dễ sợ lắm. Thầy nhớ là làm con tòa là phải gửi từng cái hộp bánh vàng, lu vàng để mà đuốc. Thành làm sao mà làm hoạt động sương mãi được. Đâu phải đời. Đâu đổi gì đâu. Ông chuyển đồ vàng gầm của ông 18 tấn nữa mà thầy. Tính coi tiền đó bao nhiêu. Cũng giam bao nhiêu của ai. So they talk about Vietnam, how corrupt it is. They compare to the current system, the prior system. I say it's not much difference. So you can blame all you want. You know, communists may blame the prior system, and prior system people blame the communists. But it's not much difference. But the fact is that the economy improved. It's not necessarily because of the current government. It could be prior things. So anyway, people have their own opinions. Okay. Mọi người có cái tư tưởng khác nhau. Và con Ngân nghĩ sao? But Ujin has her own, of course, Ujin has her own version. Cô con Ngân đương nhiên có cái tư tưởng riêng của cô. Ngày xưa có ông Ngô Đình Diệm thì dưới quê đó thì ông ở 9 năm, ông lên làm tổng thống 9 năm mà rất là hòa bình, dân chúng rất là thoải mái. Cái sau biết làm sao mà ông Diệm á nghe, rồi từ xưa thầy nghe nói thầy cũng rất trước thầy ông Diệm á cũng là rất là thanh liêm, sống rất là không có xa xỉ phẩm đâu. Nghe ta đồn như vậy đó, thầy nghe như vậy thôi. Ok, thành ra cái nước đó nó hòa bình, nó tương đối nó yên ổn, nó yên ổn. Rồi sau khi mà ông theo ông lời ông Nhu mà đàn áp cái Phật giáo rồi bắt đầu mới lộn xộn, chứ còn lúc trước đâu có sao đâu. Thôi bởi vì đừng có đụng Phật giáo phiền lắm. Ok. Có người giàu thì nói giải phóng vô bắt tất cả, đúng rồi. Còn những người nghèo thì người ta đâu có gì mắc đâu. Thì mấy người giàu thì trốn đi hết, đi nước ngoài hết, thì mấy người nghèo ta lên, cho dù có ta tài thì trở lại ta lên. So they keep on discussing about the politics, but let me ask you this, okay? You think the politicians really have that much control? Cái vì thiệt sự nghĩ rằng mấy người lãnh đạo chính trị họ có nhiều cái quyền hành như vậy hả? I don't think so. Thầy không tin nhưng mà I don't believe so. Those politicians are selected and receive the financial support from the businessmen, from business. That's business. Don't you think? It's about making money. That's all. It's no different. Whatever system you call. Yes. All American politicians are controlled by corporate interests. Yeah, that's the way it is. It's a money-based system. Yeah. You need, every politician needs to go out and raise money for the next campaign. To spend, a congressman spends 6 years in office raising money. That's the way it is. Right. Amazingly to me, I heard that, give him a donation of $1,000, that's a lot. Can you imagine? $1,000 is a lot. You bend the ears. If you give 1,000, they know your name. It's amazing. Anyway, I don't know how we got here. We usually detour a lot when we lecture. Thank goodness the text is here for 6 years, 7 years now to keep us on track.
May có ông Mỹ này, ông tới 7 năm, tuần nào cũng tới để nhắc mình mà trở về nói Pháp chứ đừng nói tầm bậy tầm bạ. He brings us back and says, let's talk Dharma and stop gossiping. Thank you, Tex. This time you do. Okay, moving on. Ai thắc mắc gì nữa không? Okay. Yes? Nóng quá hả? Hồng quá. She's hot now. Oh, talking politics. She's... Bà chính trị một cái là bà thân hương, bây giờ bà thăng nóng. I'm freezing. Thầy run cặp đang sợ, không biết ai tấn công mình đây. I'm worried who's going to attack me now. Pro-communist or anti-communist going to attack my Dharma lecture, my sutra lecture. Đừng lo, không biết là nhóm thân cộng là chống cộng nó sẽ tấn công thầy, chỉ trích cái buổi giảng pháp này của thầy. Còn cô Tân Hương này nóng, thầy đừng lạnh run. Thầy nên lạnh run, không sao hết. Yes. Vô nên tốt cho mình lắm. Trí huệ không cần thiết. Tại sao vậy? Hỏi có lý do, cái bà này hỏi khi nào bà có cái dụng ý hết á. Tại sao vậy? Có chuyện gì muốn hỏi thiệt ra đi. Không biết vậy thôi hả? Vô minh không có hại gì hết á. Nó đâu khác gì người khác đâu. So Gojin asked if ignorance is damaging, and what about wisdom? How useful is it? I said wisdom is of no use, and ignorance has no harm. Why is that? Because you just said ignorance as the next person. So what difference does it make? Ai cũng vô minh như mình hết á, mà mình có trí huệ là người ta ghét, mà mình vô minh người ta thương. Ta thương. The reality is that you stand out, you're smart, you're wise, people hate you, they don't like you. Okay? Cái khổ là vậy đó. Thành cái người á, không phải thấy nó đùa đâu. Cái người mà thực sự có trí huệ, ta không đờ. Ta cầu quạng dễ sợ lắm. So that's why my point is that the truly wise people, okay, they look so dumb. They act so dumb. So that they're not a threat to ignorant people. Người ta có trí huệ, thành ta khù khờ để cái người vô minh người ta không có ghét, không có thù người ta. You see, the Chinese, that opera, the soap opera we talked about today at lunch, hey Chinese people, hey! Chinaman. Listen. That series, the whole cung, the one characteristic of the concubines and the consorts and the queens in the emperor's harem, the one characteristic that makes them stand out together. Tất cả những cung phi, những cung tần, vương phi, cung nữ, hoàng hậu đều có một cái điểm chung là cái gì? What is it? They're jealous. That's correct. Họ ganh tị nhau. Why are they jealous of each other? Tại sao họ ganh tị với nhau, Kim Điệp? They seek position and influence. Giành địa vị, quyền lợi. What else? Cái cô nhỏ này nè. Giành riêng ông vua. No. Let's keep it PG. Đừng có lộn xộn con, mình đừng nói chuyện rất đàng hoàng. Sao cái cô mặc áo xanh? Sắc đẹp. Beauty, that's correct.
Anyone else? Tại sao vậy? Có một cái chung. Cái cô này nó đúng rồi, đẹp dễ sợ lắm. They're all pretty. Ai cũng cho mình là tài sắc vẹn toàn. Cái đó gọi là vô minh luôn. Từ từ thấy đúng cái vô minh là chứng minh. See, Jenny, I'm proving the ignorance. They are pretty and yet they're so ignorant. Họ rất là đẹp nhưng mà họ vô minh. Vô minh chỗ nào? Why are they so ignorant? Vô minh chỗ nào? Tưởng tượng như cổ Quan Ngân tưởng tượng mình là hoàng hậu đi. tưởng tượng nha, tưởng tượng thôi. Cảnh đừng tưởng không. Tưởng tượng mà trong hậu cung mình sống như vậy đó. Ok, mình là đẹp, nghiêng nước nghiêng thành. Cười. You're so pretty. Okay, that's why you go into, you belong to the emperor's harem. Mới vào được hậu cung chứ. Cái điều kiện đầu tiên hết là phải đẹp, đúng không? The first requirement, pretty face. Là sao? Giống bà hoàng hậu bây giờ bà có cái phước báo lớn như vậy. Thì bà mới làm được bà hoàng hậu, bà không. Đúng. Tại sao bà ăn hiếp hoài? Là bà có vô mình chẳng là xíu cái gì. Đúng bà vô minh. Thì mặc dù họ đẹp nhưng họ cùng một cái bệnh là cái bệnh vô minh. They all are ignorant. In what way? In what way? They all try to be number one. Ai cũng muốn làm số một hết. Sound familiar? Nghe quen thuộc không? Mr. Singer, Mr. Celebrity. Cái người là ca sởi này cũng muốn làm số một. He wanted to be number one too. Correct? Right? Thấy ý, you understand my meaning? Thấy cái ý của thầy không? If you stand out, people will be jealous of you. Nếu mình giỏi hơn người ta, mình lộ đầu ra là người ta sẽ ganh tị với mình. That's a problem. Let's go ignorance. Cái đó mới gọi là vô minh. Mình vô minh tại vì mình đòi hơn người ta. You ignorant because you want to be better than the next person. You want to prove that you're better than the next person. Vì muốn chứng minh là mình giỏi hơn người ta. You do everything to prove you better than the next person. Như cô Kim Điền, cô làm tất cả mọi chuyện để cô chứng minh cô giỏi hơn những người khác. Ngồi bên cạnh cô. Cười tủm tỉm. You understand? Mình làm như vậy người ta ghét mình. Đâu có thương đâu. If you like that. Kim Điền said, do you really hate me? She says. You see, mình muốn nổi bật ra, người ta ghét mình, ta ganh ghét mình. If you stand out, people are jealous and they detest you. That's a nature of ignorance. Cái đó là cái vô minh của mình. Mình muốn trội ra. You want to stand out. Yes, Ginny. What? Ignorance is suffering as well? Yeah, but we like it. We like that kind of suffering. Which one? That's a hard one. I don't know. I'm ignorant. Rồi cái vô minh là cái gì? Okay? So now, based on the 8 kind of suffering, nếu nói về bàn về cái 8 cái khổ này thì vô minh là cái khổ nào? Okay? Okay, first of all, number 8. Thứ nhất, cái ngủ ấm có phải là vô minh không? Is it ignorance? Yes or no? Ignorance. Is it the 5 skandhas? Cái vô minh có phải là ngủ ấm hay là không? Yes or no? Yes. Yes, of course. Okay. Not getting what you want. Mình không cầu được. Cầu mà không được. Có phải vô minh không? Is that ignorance? Absolutely. You're so stupid. Why can't you figure it out? Dốt quá tại sao không suy nghĩ ra được? Right? Number 6.
Meeting with the ones you hate, being together is the one you hate. Mình ghét người ta, mình phải ở chung với người ta. Is that ignorance? Phải vô minh là không? Why? Huh? You don't have to hate them. Đâu cần phải ghét đâu. Oh, how deep. Ông nói, tại sao ghét nó làm như gì? Thầy, my first reaction is that, why are you so stupid that you cannot avoid being together with that person? Tại sao mình dốt cái độ mình phải ở gần người ta làm cái gì? Come on. Hop on the bus. Leo on the bus đi. Divorce her. Đi gì nó đi. Bởi vì nó gọi là vô minh. Nó dễ ghét mà đi gì đó. Bởi cái tụi đàn bà trường tình, nữ nhi trường tình, nó ghét quá trời, nó ghét chồng quá trời vẫn ôm cho em vẫn thương anh như thế, anh bỏ anh không được. Giống như hoàng hậu mà khi mà bị ông vua giết rồi, nói là tại sao trước của đời tôi á, Trẫm á là dùng người như là giết người như ngoé vậy, dùng người như là dẻ rách vậy đó, dùng xong là vất. Mà Khánh á, là vợ của Trẫm, đã thấy Trẫm đã như vậy mấy chục năm rồi mà tại sao vẫn còn thắc mắc, tại sao ngày hôm nay tôi hại mà còn do dự, còn thắc mắc gì nữa? See, the emperor in one of these stories, and Kim would love to hear this. The emperor was about to kill his wife, the empress, who's been with him for 30, 40 years, okay, all this time, since he first started, even before he became emperor, okay? And he says, you watch me rise to power, and you see how I use people, and discard them when they're no longer useful to me. Therefore, you should not be surprised. It's now your turn for me to get rid of you. Okay? Why, and you're not dumb, why you know me fool so well and yet you still hang around? Mới hỏi, bà đã ở với tôi được mấy chục năm là thấy tôi như vậy rồi, con người tôi như vậy, tại sao còn ở đây làm cái gì? You know what she said? Biết bà trả lời sao? Hả? What? Trả lời sao? Bến trà, I owe you. No. Chinese people. Việt Nam trả lời không được. I know the Vietnamese cannot give the right answer. Only Chinese people know. Người Tàu trả lời được không? What's her answer? Huh? Biết người Tàu trả lời sao? You know how Chinese people answered? Kim Điều. No, wrong. Kim Điền is very clever. He says, if I leave, if I quit, he'll kill me. If I stay, he'll kill me. So, what's the point? Vô duyên lãng xẹt. Wrong. Bà nói vì cái, because of power, of influence, she cannot be away from him. Wrong. Yes, sir. Why? Well, she might have said, well, what's her answer? Quickly. She probably said, I've stayed here because you were useful to me. You're so naive, my boy. Man, you're so naive. You're so white. You have to be Chinese to understand this mindset. Cái người Tàu mới hiểu được cái tâm lý này. You laughing? I'm insulted you and you laugh. I find it insulting. Boy, that I can't stand it. Mình mới mắng ông cười khắc. She's Chinese. Dễ sợ không? Bà trả lời sao? Bà trả lời tôi thương ông hơn là tôi thương thân tôi nữa. Bà hoàng hậu mà nói tôi thương ông tôi còn hơn thương cái thân tôi nữa. Khiếp không?
mà thấy một người nó ác độc, nó tàn nhẫn như vậy vẫn thương như thường, thì mình gọi là trí huệ được không Quảng Ngân? Cái đó gọi là vô minh. Nó kinh hoàng như vậy đó. Con người rõ ràng biết là nó sẽ hại mình, chắc chắn nó sẽ hại mình, vẫn thương nó như thường. Khiếp. Trước khi mà bà chết, bạn nói tôi vẫn thương ông như thường. Thầy đọc tới cái phần đó, thầy nói wow, this is Mahayana. What? Oh, excuse me. She says that, yes, I know you. Okay? Of course I know you. But why do I stick around? Because I love you more than I love myself. You Westerners cannot get it. Cái người Tây phương không thể hiểu được cái chuyện này. I'm serious. You Westerners don't get it. Only Chinese people are stupid. Excuse me. Can you imagine someone saying that? I love you more than I love myself. Dễ sợ không? Not a foreign concept. Not a foreign concept? Not for Westerners? You copy it from the Chinese. Bắt chước từ tao. The Chinese first invented it, and then the Korean imitated it, and then the Vietnamese perfected it. Thật rõ ràng cái này là mấy người da trắng bắt chước. Yes. Cái đó, Quảng Ngân, đó là thiệt sự là đại vô minh. Ở với rắn trước sau nó cũng cắn mình, mà vẫn ở nó như thường. Khùng. Đó là đại vô minh. Trước sau mình sẽ bị hại, mà vẫn ở như thường. Thì cái đó là đại thừa. That is exactly Mahayana. When you owe people, okay, you cannot think straight. Một khi một quý vị nợ người ta đó, okay, có người dùng cái chữ nợ thì không biết ai nữa đó. Có đứa nào nó ngáp phải rồi nó dùng chữ nợ đó mà thầy làm lơ. Khi mà quý vị nợ người ta rồi á, quý vị không thể nào quý vị mất cái sáng suốt ngay lập tức. Nó dễ sợ như vậy đó. Hiểu không? Bồ Tát mà nợ người ta vẫn mất sáng suốt như thường em ơi. Biên xuống đi, biên xuống xem. Bồ Tát mà nợ người ta vẫn mất sáng suốt như thường. Đừng có giỡn. Dễ sợ như vậy đó. Even Bodhisattvas, when they are in debt to the one person, they too lose the clarity. Nothing they can do. Vẫn ngân hiểu sự khác biệt giữa trí huệ với vô minh chưa? Bồ Tát rất có trí huệ, người đấng có trí huệ, mà khi mà nợ người ta vẫn vô minh đối với người ta như thường, chịu thôi. Nó dễ sợ như vậy. Thành cái phần đó là cái phần đó thầy thích dễ sợ. I love that the whole part. That's my favorite part. Not the pretty women, not the power struggle. Thầy thích cái phần phải là phần gái đẹp, hoặc là ăn ngon, hoặc áo quần đẹp, hoặc the nice clothes, the nice horses, you know, and the soldiers and the power. The best part is that when the woman says, I know you, but I love you more than I love myself. Hay dễ sợ đó, tại vì tôi biết ông nhé, nhưng đều tôi thương ông hơn tôi thương tôi nữa. Thành tôi lo cho ổng. Dễ sợ không? Bỏ cuộc đời đi lo cho ông chồng. Khiếp không? You like it? Thế mấy tàu thế nó biết hết. The Chinese know, that's why they fall asleep, they talk to each other, you know. Mấy tụi tàu nó biết hết rồi, nó ngủ gà, ngủ gật cật, nó quá, nó lại. Lucky là I am magnanimous. May thầy cái tâm nó rộng lượng.
Or you could say I have no choice. Nhiều khi mình có thể nói cách khác là mình không có sự tuyển chọn nữa. May ít nhất nó ngủ trong cái phần điện của mình. At least they can. Okay? Thành thấy vô minh, thấy trả lời vô minh chưa? Yes. Trai的问题，对啊，对。That's correct. She says, ultimately, it's a matter of debt. You're in debt to the people. You don't have any choice. Mình nợ thôi, mình chịu thôi, phải trả thôi. Phải trả thôi. Khi nào hết mình mới thoát được. Rồi mình phải cõng ta đi, sao bây giờ? So you bend over and carry them. Okay? Yeah. All right. Còn trí huệ sao? What about wisdom? Trí huệ nó hại chỗ nào? What's the problem with wisdom? Yes. Thầy không biết cái này. I don't have no wisdom, thầy cũng chịu thôi. So the question I asked what about wisdom? I have no clues. I know about ignorance. I don't know about wisdom. Mà thầy chỉ biết về cái vô minh, thầy không biết về cái trí huệ. Sao mà trả lời được trí huệ bây giờ? Okay? Không, cái phần vô minh thầy giảng được. Cái phần trí huệ phải qua Vạn Mật Thành để họ giảng cho. So what happens is when you ask the ignorance, I give you an answer ignorance. When you ask the wisdom, I say refer you to CTTB. So can we make the analogy of wisdom and loss, and wisdom and gain, and ignorance is a loss? Mình có thể nói là vô minh đó, là bị thua thiệt, trí huệ được lợi, okay? Lợi với hại. Can we equate that? Cái vị đồng ý cho nó. Is it clear when you say cái huệ thì mình có cái lợi, còn cái vô minh là bị thiệt thòi, bị hại, đúng không? That's clear, isn't it? Thấy nó rõ ràng không? Yes or no? Yes. That's my answer. I don't answer by give you an analogy, you answer yourself. Tại chỉ do cái ví dụ để quý vị tự trả lời thôi. Cái trí huệ nó rất có lợi. Yeah. Okay. Would you like to know what is wisdom? Có muốn biết trí huệ là gì không? As I imagine, như thầy tưởng tượng. You too happy today? Something is wrong. Bữa nay ông này cười nhiều quá. I'm sorry. Tell you an anecdote. Thầy kể cái câu chuyện này, được không? Vậy là Phật. Nghe câu chuyện. I tell you a story. Yeah. Okay, I have a drink first. So a Brahmin came to the Buddha, một cái ông Bà La Môn đó, tới nán vấn Phật. Came to give him a hard time. He says, "Well, honored one, do you know about gain and loss?" Bẩm Đức Thế Tôn, Thế Tôn có biết về cái lợi với cái hại không? Well, the Buddha says, "Yes, of course." Đương nhiên tôi biết. So the Brahmin then said, "Please enlighten me." Nhờ Ngài giảng cho tôi biết. Then the Buddha says, Đức Phật mới nói, what do you think he's going to say? Biết Đức Phật nói gì về? Nói gì? He says, I know you won't be able to guess. Phải biết quý vị đoán được đâu.
The Buddha says, I tell you about losses. Tôi bàn luôn về cái chuyện lỗ, cái chuyện hại. Okay? He said, oh please tell me. Bà là hôm nay tôi muốn lắng tai nghe. The Buddha says, Đức Phật mới nói, sleeping until past daylight, that's a loss. Ngủ mà còn ngủ sau khi mặt trời mọc đó là cái hại. Bến Tre nghe rõ không? Someone. Cái bà vẫn chưa hiểu như thế. Thầy nhắc lại, ngủ mà sau khi mặt trời đã mọc rồi mà còn ngủ là cái hại. Okay? He said, okay? This is the Buddha's words. Cái này là lời Phật, không phải lời thầy. This is not my words, okay? Can we make it clear? Cái này không phải thầy bịa chuyện. I assure you, this is from the sutras. Đây trong kinh điển nói, nhưng mà thầy bịa chuyện đó, nghe chưa? Okay? We agree on that? Đồng ý chỗ này chứ? Number 2. Ngủ sớm, thức sớm là tốt cho sức khỏe. A short temper is a loss. Nổi giận là hại. What else? Drinking is a loss. Uống rượu là cái hại. Okay? So far so good. Number 4. Đức Phật còn dạy gì nữa? Traveling far by yourself is a loss. I'm not inventing this. You see, I'm proving to you I'm not making things up. Đi xa một mình là cái hại. Traveling far by yourself is a loss. Isn't that interesting? It's a loss. You agree, disagree? Quý vị đồng ý cho đó không? Đi xa một mình là cái hại. Right? You're stupid. You travel very far by yourself. At least get a bodyguard. Nhất kiếm một người hồi cận vệ. Right? Number 5. Can you guess what number 5 is? Nếu Phật dạy có 5 cái thôi, cái thứ 5 quý vị nghĩ là gì? If the Buddha teaches you about losses, okay, nếu Phật dạy về cái hại thôi, thứ nhất là ngủ dậy trễ là cái hại. Getting up late in the morning is a loss. Having a temper is a loss. Nổi giận là cái hại. Uống rượu là cái hại. Drinking is a loss. Traveling far by yourself is a loss. Đi xa một mình là cái hại. Cái hại cuối cùng, cái năm này cuối cùng Phật dạy cái nghĩ là cái gì? Can you imagine, Jeannie, what is the 5th one the Buddha says is a loss? Anyone? What? To have attachments? Chấp trước. Yes, that's correct. Anyone else? Hatred. That's good too. Chinese people. I know Chinese people don't get it. Indian people will get it. Cái người Ấn Độ mới biết cái chuyện này thôi. And of course me. Chinese people, come on. What is number 1, number 5? Say, lắc đầu, nhìn nhau lắc đầu. Only Vietnamese know this. Ăn nhiều. Overeating. Close.
Lying, woo, very close. Jeannie, what's number 5 you think? No. I give up. Cheating others, I give up. Hả? Tham lam, greedy, I give up. Thầy bỏ cuộc. I don't ask you anymore. Nó trật lất hết. You're all wrong. Trật lất luôn nữa. It's the most obvious one. Come on, text. This is the most obvious. Cái thứ 5 là cái mà rõ ràng nhất. No, I couldn't have guessed any of them. Hmm? I wouldn't have guessed any of them. Play along. Huh? Cái thứ 5 là cái mà rõ ràng nhất. The most obvious one. If you ask me. Yeah. No. You. Covering others' wives. Shame on you. Isn't that most obvious? That it's a loss? It's a loss. Well, it is a loss. You gain something that is of no use to you. That's the Buddha's words. Coveting others' wives. The Buddha says, if you covet others' wives, you gain something that is of no use to you. Đức Phật dạy hay lắm. Ngài nói đó, quý vị mà muốn mưu toan chiếm cái vợ người khác á, thì quý vị được một cái mà nó không có lợi cho quý vị. Dễ sợ. I love the Buddha's teaching. Cái lời Phật dạy nó tuyệt vời. I'm not sure. You got to be a man to understand this. Okay? So those are the losses. Okay? Thành Đức Phật dạy 5 cái loài 5 cái loài hại đó. Okay? Agree, disagree, đồng ý là không đồng ý? Yeah, me neither. The Brahmin says, cái ông Bà La Môn, ông nói, hay quá, you know so well about losses. Okay? Thì ông nói, Ngài Đức Thế Tôn giảng về cái hài nó hay quá. Tôi chưa nghĩ, I didn't realize it's so beautiful. Your sermon is so beautiful. So the Buddha says, so what do you do? Why do you want to learn about losses, loss and gains? Ông hỏi, tôi phải hỏi ngược lại. Vậy tôi xin hỏi ông làm cái gì? Tại sao ông hỏi về cái lợi với cái hại? Okay? Phật lẽ lắm. Tại sao ông hỏi? Why do you ask me? So what do you do? Ông làm nghề gì? The Brahmin says, ông Bà La Môn mới nói, tôi người chuyên môn đi đánh cá. I gamble. Đức Phật mới hỏi, then do you win? Phật mới hỏi là vậy ông có đánh cá thắng không? Bà La Môn mới trả lời. Brahmin answers, he says, sometimes I win, sometimes another wins. Ông Bà La Môn trả lời, đôi khi tôi thắng, đôi khi có người khác thắng. So the Buddha says, Phật mới nói, cái thắng đó nó tầm thường. That is a trivial victory. Your victory is trivial. Okay? It's not long lasting. Cái thắng này nó không có trường cửu.
Quý vị nghe thời thấm thía dễ sợ lắm. This really has an effect on me. Quý vị nghĩ lại cho coi, những cái cuộc thắng trong đời của mình nó không có trường cửu. Think about all the victories you have. It's not long lasting. Tất cả những cái thắng quý vị có trong cuộc đời mình có bây giờ nó không có trường cửu, đúng là không đúng. Isn't that right? That most of your victories, almost all your victories are not long lasting. Đồng ý là không đồng ý? Tại sao cả đời mình chưa muốn đi chạy theo cái thắng mà nó không có ý nghĩa vậy đó? Then I may ask you, why is that Kindian you spend your life, you devote your life chasing after a victory that is not long lasting? Cứng họng, trả lời không được. Dễ sợ không? So the Brahmin says, so what am I to do? Bà La Môn nói, vậy tôi phải làm gì bây giờ? Buddha says, Đức Phật mới nói, there's a victory that is long lasting. Có một cái loại chiến thắng nó trường cửu. What is it? Đó là cái gì? You win yourself. You win, you prevail over yourself. Mình tự thắng mình, nó trường cửu. Còn mình thắng người ta đó, trong tương lai sẽ có người khác thắng mình. If you prevail over others, in the future, others will prevail upon you. You prevail upon yourself. No one else can prevail upon you. Mình tự thắng mình, không ai thắng mình được nữa. Dễ sợ không? Okay? Cái đó là trí huệ đã quảng ngân. That is wisdom. Thành cái trí huệ đó nó lợi là cái hại. I ask you that. Rồi hỏi cái vị lại. That wisdom that I just talked about, is it gain or loss? Gain? Who says gain? Vicky says gain. Cái này là lợi. Anyone? You agree with Vicky? Ai đồng ý với cô Vicky là không? Lợi là hại. Ly. Horture. Loss is what? Sư. Tở hồ sư. Lợi là hại. Why is it gain? Because you're like disciplining yourself. You're improving yourself. Mình tiến bộ. Text disagrees. John, Mr. Intellectual, is a gain or loss? Cái này lợi là hại. Có người nói lợi. Okay? You all agree it's a gain? I gave you the answer already. It's a loss. Gain. Thank you. Okay, that's two of it. Okay, can we have a vote? Is it gain? Whoever says gain, raise your hands. Two. Who says loss? Why is it a loss if you were able to discipline yourself? Because I said so. No, that is wisdom. Thank you. Okay. Which part? The wisdom from you saying it?
Absolutely. Thì bởi vậy thầy mới bắt đầu bạn nói là cái trí huệ là cái hại mà cái vô minh là cái lợi. That's why I started by saying when Yin asked a question, ignorance is gain and wisdom is a loss. Why is ignorance a gain and wisdom is a loss? Tại sao trí huệ là hại mà vô minh là cái lợi? You see that? You get it now? I think so. Yes? What is it? Why? Well, with ignorance, you're loading up all sorts of things. You ignorant and you... mình vô mình chụp. Right, John? Red Ferraris, Iris, Prius. Hả? Cái vô minh mình mới chụp. Mình thấy lợi không à? Cái người vô minh thấy toàn lợi không à? Hiểu không? Cô đâu có hiểu thì cô có sanh có sao vô minh mà lợi được. Vô minh là cái người vô minh chỉ thấy cái lợi không thấy được cái hại. The ignorant ones only see gains, they cannot see losses. Remember the story of the Buddha? The Buddha started talking about what? Losses, not gains. Cái người trí huệ nói về cái hại, không nói về cái lợi. Đức Phật bắt đầu kể câu chuyện bằng cách gì? Nói về cái hại, đâu có nói về cái lợi đâu. I gave you a clue or a tip already. You already said earlier that the Buddha said about it that we take the short-term gain is really a loss. You gain over your adversary, and next life they gain back. But only when you gain upon or you lose yourself, you gain, because nobody else can gain upon yourself. Ooh. Wisdom is greater. Wisdom is what we are to attain. Why? You understand that ignorance is only six gains. Cái người mình vô minh đó, chỉ muốn cầu cái lợi. Đúng không? Sounds familiar? That's why I know about ignorance. Bởi thầy mới biết về cái vô minh. Đúng không? Yeah, ignorance is greed. Precisely. Mình vô minh mình mới tham lam, mình muốn nhiều, mình muốn lợi, đúng không? Có người trí huệ đó, when the people are wise, they what? They give. Thank you. And this year, I'm going to take all the lungam you have growing on that tree. Thank you, John. Yeah, take a break. Người có trí huệ đó là sẵn sàng chịu thiệt thòi. Tại vì sao vậy? Thằng ngã nó không có than phiền nữa. Hết cái ngã rồi, thành không còn sợ thiệt thòi nữa, không còn tham cái lợi nữa. The people who are wise have put an end to the ego. That's why they're no longer seeking. They're no longer greedy or angry. Is that clear? Thầy đồng ý cái lời trả lời đầu thầy nói rõ ràng không? Vô minh đó là cái hại mà là cái lợi mà cái trí huệ là cái hại. Vì vậy đó. So far so good? You like it, Kim Điền? Kim Điền thói quen wow, today is good. Oh. Okay. Number 73. Moving on to slide number 2 for today. Ngày hôm nay mình tới cái tấm thứ nhì luôn. Okay. Now we talk about difficulty before suffering. Hồi trước mình đang bàn về cái khổ, vì mình nói về cái khó. Sufferings and difficulties. There are also 8 kinds of difficulty. Vẫn có 8 cái loại khó khăn trong cuộc đời của con người. Okay? The three evil paths. Cái 3 khó khăn đầu tiên hết là tam ác độ. It is difficulty because once you are in, it's very difficult to get out. Cái tám ác đồ nó gọi là khó là tại vì một khi mà quý vị đọa vào tám ác đồ đó,
rất khó mà thoát ra. Bởi vì cái Phật giáo chúng ta tu đó, việc đầu tiên hết là tránh đọa tam ác đồ. That's why in Buddhism, the first thing we do as part of our practice, first goal is what? To avoid falling into the three evil paths. Is that clear? Okay? It takes aeons of lifetimes for you to get out of each of these three evil paths. Quý vị biết không? Một khi mà đọa vào cái ba cái tam ác đồ này đó, hằng hà sa số kiếp mới thoát ra nổi. Thường thường như vậy. Nó khó dễ sợ. Okay? Number 4, thứ tư. Okay? Cái loại khó khăn thứ tư. The fourth kind of difficulty is you are handicapped. Mình bị cái căn cơ nó không đầy đủ. Hoặc điếc, hoặc mù, hoặc là ngọng. Maybe you're deaf, maybe you're blind, maybe you cannot speak. Okay? Maybe you are something wrong with your head. Okay? All those. Okay? Bị tật nguyền. Cái là cái khó khăn. Case in point. Ví dụ cái chùa mình á, mấy người bị tật nguyền tới có tới được không? Không có phòng tắm cho họ nữa. For example, in our temple, if you're handicapped, there's no handicapped bathroom. It's a difficulty. Cái chùa mình á, mấy người mà bị ngồi xe lăn mà đâu có phòng tắm cho họ đâu. Là nhiều khi họ tới đó, họ không cách nào ở đây lâu được. They cannot stay here for very long. Chịu thôi à. Okay? Any question? Ai thắc mắc gì không? 74, tấm 74. Number 5, cái khó khăn thứ 5. Okay? You're born in a northern continent. Quý vị sinh vào cái Bắc Châu. Europe? Yeah, it's close to Europe. Nó gần với Âu Châu đó. Why? What is Uttarakuru? Cái Bắc Châu là cái gì? We are dwelling on the southern continent. Chúng ta đang ở trên cái Nam Châu. Okay? We are we're dwelling on something called the southern continent. Okay? Northern continent is the other side of Mount Sumeru. Bắc Châu là phía bên kia của cái núi Tu Di. Huh? Yes, you Chinese people? Đồng ý không? Mấy người Tàu đồng ý không? Right? Bảy châu, cái Nản Châu. Now the southern continent is called Jambudvipa. Cái châu chúng ta là Nam Châu gọi là Nản Phủ, hả? Nam Diêm Phù Đề. Okay? And Bắc Châu là gì đó, okay? Jambudvipa is where we are. Uttarakuru is the other side of Mount Sumeru. Cái núi Tu Di đó mình có đó. Núi Tu Di này á thì phía dưới là Nam Châu, phía trên là Bắc Châu. Why being born in Northern Continent is a difficulty? Tại sao sinh vào cõi Bắc Châu á, là khó khăn? Do you know that you born to Uttarakuru, your lifespan is what? 1,000 years. Nếu quý vị sinh vào Bắc Châu là mạng sống mình 1.000 năm. Right now, 1,000 years. Down here is only 60 years on the average. Ở đây trung bình 60 năm thôi. Bắc Châu là 1.000 năm. And they're very blessed. Họ sung sướng vậy, sợ họ đầy đủ. They're well off. So why is it a difficulty? Tại sao nó gọi là cái khó khăn? You should at least pretend a little bit. Make it, as if you're struggling a little bit.
disappointed at you. 7 years, you still don't know the game. 7 năm vẫn chưa hiểu cái cách mà trả lời nữa. Correct. The northern continent nature difficulty is that you don't have Buddhism. Ở cái Bắc Châu không có Phật giáo. Thành không thể nào đắc được giải thoát. It's impossible for you to attain liberation. Không cách nào mà đắc giải thoát được. Cứ luân hồi hoài à. You will revolve in the wheel. Cứ kẹt trong cái vòng luân hồi hoài à. Chạy không được. Okay? Is that clear? Okay? Number 6. Cái khó khăn thứ 6. You born into the long life heaven. Sinh vào cái trường thọ thiên. Cái tên khác của này là, another name for it is Ngũ Xảng Thiên, Tráng Sâu Thiên, Ngũ Xảng Thiên, đều một样的, 同意的. Cái này là vô tưởng thiên hoặc là trường thọ thiên. Ở đó là quý vị sẽ sống 500 đại kiếp. You live to be 500 great kalpas years. 640 trillion years. Có nghĩa là quý vị sống 640 tỷ năm. Can you imagine how much social security you're going to need for that? Quý vị tưởng tượng quý vị về hưu lúc 60 tuổi mà sống đến 640 tỷ năm, quý vị biết tốn tiền cái chừng nào không? Nội cái tiền mà trả tiền bảo hiểm sức khỏe không là mình đủ phá sản rồi. Just think about the kind of health insurance you have to pay. You're going to bankrupt you. So why is it a difficulty? Tại sao nó khó khăn? Lâu quá, lúc mà Phật xuất thế đó. Tại vì như vậy này, I give you this number for a reason. Thầy cho quý vị cái số này và cái lý do. Maitreya Buddha is going to come out when? Ngài Di Lặc Bồ Tát sẽ xuất hiện lúc nào? Xuất thế lúc nào? 60 million years, less than 60 million years. Ngài Di Lặc Bồ Tát đó sẽ xuất thế thành Phật đó khoảng chừng 16 triệu năm nữa thôi. Okay? So when he comes to the world, where are you going to be? Quý vị ở đâu? Vẫn ở trên cõi trời như thường. Okay? He's going to be still in a long life heaven. Vẫn ở trong cái cõi trường thọ thiên như thường. Tại mạng sống lâu quá. Sống lâu quá này, thành biết bao nhiêu Phật xuất thế rồi mình ở trên mình không tới, mình bị kẹt. So what happens when we live so long, you stuck up there. You have no way of getting out. So by the time you die, your life comes to an end, you fall down, and guess what? No Buddhism. Thành khi những cái người sống lâu như vậy, khi ta hết tới cái kết mạng của họ rồi, mạng họ hết rồi, họ rớt xuống thì Phật đã đi rồi. Okay? Không gặp được Phật. The difficulty is you cannot see the Buddha. No, you can't. Okay, and that's why it relates to the next difficulty before and after the Buddha. You born before the Buddha came to the world, or after the Buddha came to the world. Thành cái nạn khó khăn đó, là quý vị sinh trước khi Phật xuất thế hoặc là sau khi Phật xuất thế. For example, we are born after the Buddha's time. Như chúng ta gặp cái nạn là cái nạn sanh sau khi Phật. Đúng không? It's a difficulty. Thành học khó khăn vậy sao? It's very difficult now. Okay? You come and learn Mahayana, Master Yungwa, what did he tell you? Cross your legs. Tới muốn học Phật Pháp thì việc cái Ngài Thích Vĩnh Hóa dạy cái gì? Con phải chịu khó ngồi kiết già đi con. Thế chạy dài không? Mấy người Việt Nam chạy dài không? You see now the Vietnamese are gone after 2 weeks. Dạ. Yeah. Thấy không? Nó khó khăn như vậy đó.
When you are the Buddha, lúc mà quý vị gặp Phật còn tại thế, Phật nói cái đắc quả ngay lập tức. The Buddha preaches to you, you certify to fruition. Những cái người mà lúc mà Phật còn tại thế, Ngài nói pháp là đắc quả ngay lập tức. Like this morning, you weren't here, my friend, this morning. And you may want to listen to that morning's lecture again. I told him a story. I said, the end of the story, there's a story that happened during the Buddha's time. And the story, the Buddha explained it to the woman, and she certified to first stage arhatship. In minutes. After the Buddha finished speaking, she certified first stage arhatship. Buổi sáng thầy kể cái chuyện đó, cái gì những người không tới đó, là kể chuyện mà Đức Phật gặp một cái người em gái của ngài A Nậu Lỗ Đà đó, mà nói pháp cho cô đó nghe đó, mà 5 phút thôi đó, nói pháp xong một cái cô có đắc được sơ quả A La Hán ngay lập tức, không cần đi nhập Phật thất, không cần đi nhập thiền thất, không cần ngồi kiết gia, không cần niệm Phật, không cần gì hết đó. Hay áo xanh được không? So no need to go to a Buddha, the Phổ Chi, the Chan Chi, any of those things. No need to sit in full lotus. No need to come to Saturday morning chant class or Saturday evening tantra session. You certify fruition. Sướng vậy sao? That's what happened when Maitreya Bodhisattva came. 16 triệu năm rồi khi mà Ngài Di Lặc Bồ Tát xuất hiện thế đó. He would teach one day and one night. Ngài chỉ dạy một ngày, một đêm là xong. Là hằng hà sa số người sẽ chứng đắc quả. There will be countless people who certify to arhatship. Countless people. It's exact number. I can't even remember. It's too big. Cái số người đó mà đắc được cái A La Hán quả nó nhiều thì nhớ không nổi luôn nữa. Dạy một ngày một đêm thôi là xong. And he's done. And he's gone. Khỏe dễ sợ không? Thành thầy cũng ao ước là mình lúc mà Ngài Di Lặc Bồ Tát xuất thế, mình ra mình tới mình xin ngồi nghe một tí thôi. Oh, I wish now the rest of my life to be able to meet Maitreya Bodhisattva and then listen to him for a few minutes. Ok, khỏe quá. Thiền thất gì chứ mệt. Ông Thiên Hoa ông chỉ thầy chừng khó khăn không? Master Shimon teaching is only the hard way. Không bao giờ ông chỉ thầy là tìm tới ngài Di Lặc Bồ Tát mà nghe ngài giảng pháp. He never taught me to go seek Maitreya Bodhisattva. He never told me, why don't you wait a little bit? Nó đợi một tí được không? Okay? So that's the meaning of before and after, born before and after the Buddhas. Thành ra cái ý nghĩa của mình sinh trước khi Phật xuất thế, sau Phật xuất thế là tu hành khó khăn lắm. Before the Buddha comes to our world, very difficult to cultivate because no Mahayana, no Buddhism. Tại trước khi Phật xuất thế đó, không có Phật pháp. Sau khi Phật xuất thế thì Phật pháp nó tàn tạ, không có thầy. After the Buddha is gone, there's no good teachers, no great teachers of the same caliber as the Buddha. Không có người nào mà vị thầy nào mà giỏi như Đức Phật được hết. Thành đó là cái khó khăn của tu hành của mình. Finally, number 8, cuối cùng số 8. Worldly intelligence and eloquence. Thế gian biện thông, sư chế, biện chống, sư trung, biện chống, sư... What's the Chinese 8 difficulty? These Chinese people, they don't know anything. Người ta hỏi dở vậy sao không biết gì hết đó. Sư chư biện thông. Không thì Thanh Hương thầy cũng thông cảm. Còn cái tụi trẻ nó mang kính mà sao mà nó mờ được. She says, you know, the Chinese character is very small, it's very hard to look at them. I say, yeah, I understand where you're coming from. But the young people, they all wear glasses. There's no excuse.
thế trí biện thông, sư trí biện song. Okay? Worldly intelligence and eloquence. Thế trí biện thông nghĩa là sao? Cái người này á là cái người thông minh, okay, mà biết rất nhiều cái thế gian pháp. This person is very smart and knows a lot worldly dharmas. And that's a difficulty. Đó là một cái khó khăn, đó là một cái nạn. Why is that? Tại sao như vậy? They don't, không tin. Okay. What? Oh, they don't believe. Tin is believe. The Chinese has a similar words that came from us. Xin. Xin. Đó, người Hoa bắt chước người Việt. Phán Kim Điền. Sư chư biện song.对对，所以信心不够，没有信心。Vì thông minh, vì có cái miệng lưỡi, thành không có tin. Không tin. They don't believe. Yes. Master, doesn't belief or faith come from having the prior exposure to Buddhism? Not necessarily. Not necessarily. Oh, okay. Because you may have exposure to Master Hsuan Hua, but you still don't believe me. Ask them. Ask the VDRB disciples. Same Dharma, similar Dharma, and yet they don't believe me. They believe him. They know too much. Yes? Một ngày một đêm thôi. Một ngày một đêm. Chứ không phải một ngày đâu. Đêm cũng dạy nữa. Ngày hấp tấp lắm, dạy một ngày một đêm xong. Goodbye. Khỏe ha, khỏe, đi làm một ngày một đêm xong. Isn't it great? People wondering, Maitreya Bodhisattva only one day? I said, no, one day, one night. And he's done. Thì bởi vậy Di Lặc giỏi hơn nhiều. So she says, so how come Shakyamuni Buddha take 49 years and Maitreya only one day, one night? I said, because Maitreya is much better teacher than Shakyamuni Buddha. Okay? My personal opinion. I'm bitter because I'm born after him, so what do you want me to say? Hỏi một cái người mà đang cay đắng tại mình sinh sau cái Phật Thích Ca Mâu Ni, sao mình khen ổng được? Yes, sir. I'm calmed down. I've calmed down. Yes. So quickly, you must be transmitting more than words. These teachings. I mean, that must be. Why do you think one day, one night? Cứ biết tại sao một ngày một đêm không? Nghèo mà ham. Clearly, you guys are poor and yet you're so greedy. Nghèo mà tham. Yes. Why? Close, gần đúng. Yeah. Don't need to translate. It's wrong. I'm kidding. Why? Good thing because I'm running out of time. Hết thì giờ rồi, phải nói vắn tắt. Okay. Hồi đó, mạng sống mọi người trung bình là sống 80.000 năm. Một người sống 80.000 năm.
The lifespan then is 80,000 years. One day, one night is very long compared. It's longer than 49 years right now. Someone use a calculator, divide it out, you see it's longer than 49 years. Because the average lifespan now is only 62 when the Buddha was alive. Okay? So it's 49 years compared to that thing in one day, one night is much longer than 49 years. Compare this right now. Okay? Thành một ngày một đêm là dài dằng dẳng, một ngày cái này chả dài khổ đời nó dài, một ngày mà đời đêm là khổ nó dài luôn á. See that? So the day is so long, the night is so long. Where? On this planet? On inside our world. Longer days and nights? Okay? That makes no sense. Oh, who cares? Who cares? I don't know. I don't have all the details. Ông nói sao thầy mà nói vô lý, thầy đâu phải biết hết đâu, thầy đọc chừng đó thôi, thầy nói chừng đó thôi. I only read so much. You want me to extrapolate? I can't do that. Sao? Hồi đó người tốt, thời đó người ta mạng sống dài thì người ta người tốt lắm. Đúng. She says, what she says is very good. She says, at that time people are very, very, very virtuous, very good. That's why they live to be so long. That's why they don't need to learn very much. Thành không cần học nhiều mà đã đắc đạo. Dễ sợ không? Okay? They're very blessed. Hồi đó phước lớn dễ sợ. They're extremely blessed in that era. Okay? That's why. Đủ đó, dạy ta đủ đắc giải thoát là xong rồi. Đức Phật sự thật là Đức Phật rất là có thể nói là lười đi. Dạy xong là bỏ đi, không ngồi ăn uống trà, lại ăn gì đó, shave eyes nào đó. The Buddhas are very lazy. As soon as they're done, they leave. They don't sit around and say, hey, how are you? Would you like some shaved ice? Or how about some sweet tamarind? How about, they don't socialize. They're done. I'm out of here. Oh, yeah. Unlike me. Okay? Please. Okay, let's do transference. Hồi hướng công đức hỷ.
convenient for him when the commoners still have to suffer. That Dharma is fine. Okay? Okay? But it's not pure Mahayana. I doubt that Master Shua would say that. I doubt it very much. He's dead already, so I can't confirm it. Yes, 8. Xin Phật thầy, con không understand why the emperor cannot be vegetarian. I think. Well, it doesn't matter. The reason is that he says, I can't. It's too complicated. And it's too very difficult for me. And the guy immediately says, I understand. I understand where you're coming from. Don't worry. You're exempt. And here's how you can be exempted. Sound like You don't need to know the details, but the point is that he's too quick at jumping to the rescue the emperor. That's my problem. Yes, 4. From Brady, changing food habits to vegetarian is a method of achieving the greatest good to the greatest many. Come again? Changing food habits to vegetarian is a method of achieving the greatest good to the greatest many. Yes, true. Continue. From Zhihong, in Chinese, we also say 上行下效, which means what is done at the top, those below will follow suit. That is also how the awesome virtue is manifested, another way of teaching. Absolutely. Buddhism is to teach by example. You cannot say, you should be vegetarian, but I, as an emperor, don't have to be vegetarian because I have state duties. I had to drink with the other emperors. It's necessary for me to force a strong relationship with other emperors because I need to drink with them, I need to go hunting with them, I need to go eat meat with them, lobsters with them, steak and so forth. When you're not enlightened, like the emperor clearly wasn't, you cannot have exemptions like this. That's not the middle way. All of a sudden, the emperor, the Japanese emperor, for example, this is what happened in Japanese Buddhism. What happened is the monks came and taught them, and then or the Japanese monks came to China and learned a lot from a great Chinese teacher. They brought it back and said, I'm going to bring back this great teaching here to my country in Japan. He came back. Emperor called him and said, oh, wonderful, you back. Okay, and exactly what happened here. Same thing happened in Japan. He says, Buddhism is giving exemptions to the Japanese emperor. You don't have to be vegetarian. You can kill. And that's why the shogun would at night read the Buddha Sutra and in the morning and say, go kill. Because they're exempt. So now, Buddhism in Japan serves the emperor, serves the royalty first, not the whole nation. Because they thinking is that you serve the emperor, therefore you serve the nation. So there are double standards in Buddhism. It's no longer Buddhism, you have double standards. For confused people. Confused people are confused people. Whether you're an emperor or not, you're still confused. Therefore, you must be taught how to remove your confusion. You don't, you will destroy Buddhism.
That's what happened in Japan. Buddhism in Japan is personally weird. The double standards for confused people. The emperor's confused, but no, since you're emperor, therefore you exempt all these things, therefore you never become enlightened. If you never become enlightened, how are you going to be able to sponsor Buddhism in a proper way? If I allow a Chinese doctor who sponsors me to tell me what to do, or influence my actions, how can I cultivate? I'm asking you. It's a very fundamental question. If I need to answer to you. I need to answer someone who pays for my bills. That's bound to happen. Yes? This is why the Chinese Chan masters would not go to the capital city upon the emperor's invitation. They say, hey, it's not going to work for me. I can't teach you. You're looking for a dharma from me to suit your needs as an emperor, not as a confused emperor. You see the angle here is that he's confused emperor. And this guy here is giving him exemptions for an enlightened emperor. You understand? You're an enlightened emperor, you don't have to be vegetarian. You can eat anything you want. I can't care less. But if you're confused and you want to become enlightened, become a better emperor, you better be vegetarian. Is it clear? That's why this kind of brand of Buddhism cannot go very far with the emperor, with the country. It didn't last. I don't have any writing or any things from this Gunther Kai, Indian guy. If he has it, I would throw it in a trash can myself. This kind of Buddhism serves the emperor's needs to help him remain confused. How can he be a better emperor if he is allowed to remain confused? This is not a popularity contest. It's not because we need to say something to make the president happy or the emperor happy or the party secretary happy, whatever, okay? It's about what we tell you to help you remove your confusion. That's our jobs. Not to perpetuate your confusion. Because this guy, the emperor, started with a good intention. He says, I want to remove my confusion. I feel that being vegetarian is a good thing for me to get started. Instead of encouraging it, he says, no, you can be exempted. That's what you say to emperors, to please them. You're special, you're exempt from this. You're not as confused, Your confusion will go away eventually. It's a sales pitch. This is what this guy is doing to the emperor. That's why the emperor, so happy, he says, I will build temples for you. I will sponsor a lot of monks and nuns. And the guy went away and said, see, I helped Buddhism become stronger in China. My mission accomplished. Banner in the back. Mission accomplished. I built temples. I have monks and nuns studying Buddhism.
Resounding success. Can the monks and nuns who depend on such money, such temples, become enlightened, you think? Have you thought about it? Huh? If this temple here, you came to do a chanti, came about because I stole money from others, I cheated others, okay? In order for the big goal of helping humanity, helping build Buddhism, what are your chances of becoming enlightened if the foundation of your cultivation of this chanchi is based on corruption and thievery and delusion? The food you eat will be tainted. The water you drink. Okay? Yes, 6. Brady has here, surely you cannot be a confused emperor and really be enlightened, right, Master? Come again? Brady McBride has here on YouTube. Surely you cannot be a confused emperor and really be enlightened, right, Master? Of course not. I feel for this emperor. He started with good intentions. And this guy says, you know what, I have a way, I have an exemption for you. I would throw him out myself. I want no special treatment, you hear? I'm confused. Treat me like a confused person. That's why I ask. It's important because when you come to a temple, okay, you know different from this emperor here. He says, I want to be vegetarian. I want to open my wisdom. I want to cultivate, okay? And because you drive a nice car, and we notice it because you have cameras here in the parking lot, I say, oh, look at that. Who is that? It's Vicky, Lexus, SUV. Okay? So, treat her differently. You know, I remember I was at Blue Mountain Temple. Okay, that tiny, tiny temple over there is not even a temple, like 2 houses put together. About the size of 2 houses put together. And Yin is there because Yin was cooking for us. Okay, back then. It was good times back then. Now Yin doesn't have time for us anymore. So I remember we were very poor, and no one took us seriously. And because the relics came, and so I think it's a Vietnamese gentleman family came to our temple because they heard of the relics. So they asked, can we see the relics? Okay, and whatever. And then after they, were shown relics, okay, and they presented me with a check, okay, $1,500. Okay, immediately he wrote a check, can I make a donation, Master? $1,500. I still remember it. It's a big check for me. And so my point here is that very rarely did I find a first-time visitor give me a check of $1,500. So immediately I said, what kind of car does he drive? So surely enough, it's a Mercedes S-Class. $5 something, it's not even $4. So my point
is that they do things to expect special treatment. So what did I do? I took a check, I put it in my pocket, and it's only later I found out $1,500. I usually take a check and put it in my pocket, okay, to show, oh, thank you. Okay, I don't go like this. Because if I go in like this, I'd be, oh, thank you so much. Okay, so put it like that. And later, that's when I found out the amount. But he was disappointed. It showed in his face. I mean, he said like, is that all? Thank you, that's it? No tea? You're not going to talk to me? Seriously? I just spent $1,500 for nothing? You got my point? This guy expects special treatment, and the monk gave it to him immediately. That's why his Dharma didn't last very long. Because he's serving the elite. Yes, 3. Thank you, Master. So we can say that he climbed on conditions? Yes, exactly. That's what Master Shinhua said. Don't climb on conditions. You cultivate. When you're a monk, you better climb on conditions. Because I said, S-class only? Come on, if you're rich, you come to my temple, at least drive a Bentley. Then I pay attention to you. No one yet. That's why I'm saying Bentley, okay? When the next guy drives a Bentley, I say, only a Bentley? Maybach, man. Anyway, so he says, the emperor wanted 5 priests vegetarian or eat meat, and then Gung Te Kai immediately says, I give you an exemption. You are the exception. Of course, you are the exception. I will exempt you from it. Here's the problem. This is why the virtuous Chan masters refuse to go to the capital city to see the emperor and talk to the emperor. Because you go there, you're bound to do this. If you didn't, the emperor would be offended. Like what happened to Bodhidharma. Emperor Wu of Liang dynasty didn't hear what he wanted from great master Bodhidharma. And that's why later on, Emperor Wu of the Liang dynasty fell and became a hungry ghost. His mistreatment of Bodhidharma precipitated it. So if you do it wrong, you push them down to fall. And if you do it right, they will be offended and then they will ostracize Buddhism. This is why you better off not getting near them. And see, clearly Gung Te Kai was not enlightened yet. That's why he climbed on conditions immediately. Is that clear? So you understand the difference between you and Gung Te Kai. Do you understand? You can be doing a Chan Chi for 20 years. Like that Taiwanese monk I met. He says, I go to China for 20 years now, 8 months. Typically, I spend 8 months of the year in China doing the Chan Chi. But if you do that and you don't have the proper foundation, you can't get very far.
This is why you should be so grateful. This is why every time, every evening, morning ceremony, evening ceremony, what do we do? Say, do not climb on conditions. Because if you do, you may be practicing for 20 years, okay? But your doctor supporter calls, say, hey. And you climb on conditions, all your merit and virtues are gone. It takes people like Bodhidharma, like Master Shenhua, who decided to make personal sacrifices. Bodhidharma could have a huge series of temples throughout China and spread Buddhism very quickly. All he had to do is be nice to Emperor Wu of Liang dynasty. That's all it took. Why not? He could have done it, but he didn't. Why not? So that he could transmit it to the second Chinese patriarch, the pure Dharma, not a corrupted Dharma that has been contaminated by power, by money, by influence. Because that, whatever he transmitted to second patriarch, Hui Ge, is the pure Dharma. If he had the temples and he gave all those temples to Hui Ge and say, hey, listen, you're my successor and you have all these institutions, all these followers that you can build upon, okay? Chinese Buddhism would not be as strong, as great as it was. Now you understand why every morning, every evening you recite, okay, what is it, the 3 principles? Huh? I forgot. You better not forget. Hey, retired spy, what are the 3 principles? You better remember. Mô Phật và Thầy. Mình Quảng Ngân muốn nói thì cũng hơi dài nữa. Giống cái ông sư này đó, ổng mà bây giờ kể về cái ông sư này, ổng ở Ấn Độ, ổng qua mà ổng nói chuyện tiếp xúc với cái ông vua Đế Thích này đó, là ổng cũng có một cái định lực. Rồi cái người ông vua này đó, ông vua Đế Thích này đó, thì ổng cũng có một cái nước của ổng, đó là cái quyền lực của ổng rất là mạnh. Mà ông vua này đó, ông sư này đó, thì ổng mới khuyên ông này, bây giờ ông á, làm tốt, làm cái gì đó là ông miễn phí hết. Là ông vua Đế Thích này, ông nghe ông cũng tung luận theo, thì ông cũng độ được một số người, chứ không phải là không đâu. Mà cái ông sư này đó, ông cũng độ được cái ông vua Đế Thích này nữa. Mà rồi đó còn muốn đi vô sâu thêm nữa đó, thì muốn lên tới đại thừa đó, thì cái đó là thầy để tùy theo cho ông tu thêm một cấp bậc nữa. Thì ngồi nghĩ thầy này, cái ông sư này đó, thì ông cũng có một cái định lực mà để ông độ cái ông vua Đế Thích này. Ông vua Đế Thích này đó là ông một cái nước đó, là ông cái quyền lực ông rất là mạnh, biết không? Ông muốn người ta sống là sống, muốn người ta chết là chết, muốn người sao. Mà ông độ được cái ông này đó, ông khỏi ăn chay, ông miễn phí rồi này kia, là cúng một cái tốt của cho một cái đất nước này. Thì ông sư này ông cũng độ được cái ông vua Đế Thích này những cái giống ngày Hòa Thượng Tuyên Hóa vậy đó. Nói ông Bút đó, cha Bút đó, ông á, bây giờ muốn nghe lời tôi đó, thì ông trong vòng 4 năm cái tiền lương này ông lãnh, mà ông có dám làm không? Ông Bút ông không có dám làm, bởi vì không có dám làm thì sư phụ đó thì cũng không có cho một cái quyền lực, không có cho một cái quyền lực cho ổng để cho ổng thấy. Mô Phật.
Amitofo Master Goyin would like to say something, but it's kind of long. Just like this monk, he came from India. He met with the emperor and talked to the emperor. That means that he has to have samadhi. This emperor, he has a power over the country, so he's very powerful. So then this monk taught the emperor to do that, and the emperor do as instructed. That means that the emperor actually crossed over many people, not just like that. But if he wanted to go deep into Mahayana, he has to cultivate in a different level. So therefore, I think that the monk can cross over the emperor in that way, must have samadhi, and he also cross over many, many people in that way. Just like Venerable Xuanhua, he wanted to cross over the Bush father. Master Huat said that if you wanted to continue to become a president, you must not receive for your wages for 4 years. Therefore, I think Venerable Shenhua wanted to teach the Buddha fathers that way. Mm-hmm. So that's why it's important for you to appreciate the foresight of Master Shenhua. He says, 动死不攀缘，饿死不化缘，穷死不求缘. Got that? That's the spirit. And that's why I commend the second patriarch. That's what he's doing. It got transmitted to the second generation. Because Master Shenhua had to make sacrifices in order for that to happen. Okay? So he says, oh, you exempt, you're not a commoner. You don't have much awesome virtue. Waiter. Waiter here is not awesome virtue. Here, waiter here in the sense of you don't have the ability to keep people in awe, or your influence, power influence. Okay, but it's okay. You understand the concept here. He says you have a lot of influence, you have a lot of power, okay, and virtue. Unlike you, commander doesn't have it. You don't have. Therefore, you are exempt. Okay, and here's what happens to a politician, like the emperor says, okay, yeah, okay, then I don't have to cultivate. I'm special. There's a way. This Dharma is cool. This Dharma makes exceptions for me. Even though I'm, still confused, I'm exempt. I have a problem with that. When I listen to this, I say, oh my God, this really hurts. For what? You need to benefit all citizens, and it says all kinds of good deeds. That's cultivation, okay, and need to do things and benefit citizens. So basically, it says it's practice giving. That's his Dharma door. He says you just practice giving. You don't worry about keeping precepts or take the hard way. Okay, you are exempt from hard work and from making personal sacrifices. You just ask others to make sacrifices. And that's Buddhism for the royalty. You see, sounds familiar?
That's what happens in Japan. You can decree policy benevolence, only do this, do policy. You have to tell them to kill less, it will save many lives. You see, of course it's true. And this is a sales pitch from a monk using the Buddhist principles disguised as Buddhist instructions. It's just a sales pitch. This emperor says, I want to cultivate, I want to be vegetarian. Can you help me? He says, no, you don't have to be vegetarian. It's too difficult for you. Well, you know why not? Because you are special. This is what I, as an emperor, hear from what this monk was telling me. I'm special. Continue to be special. So there's a Buddhism for the emperors and Buddhism for the commoners. Isn't that cool? I stick to the Buddhism for the emperor. You get it now? Disagreeing Taiwanese person? See, so now because you are one, and you only have to worry about yourself, worry about the 老百姓, the 1,000, the 10,000, the 10 million. If you get them to do the good deeds, you don't have to. It's the same as you doing good deeds. Yeah, so wonderful. Buddhism can be so wonderful. Get you to cultivate. I don't have to cultivate because I'm the emperor. So I am the head of family. I don't need to cultivate. You woman, go cultivate. You children, go do Chan Chi and so forth. Okay? And you do become enlightened. I can also become enlightened then. Yes, 7. Thank you, Master. In other talks that you've given, you've emphasized that for lay people, there must be a middle way. And when I see him talking to the emperor, I think of him as the ultimate lay person. He has to take on the responsibilities of every type of lay life, be it a soldier, a cook, a guest, host, everything he must do that a lay person might have to do. And so I see him giving Dharma of, like you said, giving in any way that he can because he's so entrenched in the lay life. What would be his middle way? What is what? What would be the emperor's middle way? Be vegetarian. That's a middle way. The middle way means that when you're not enlightened yet, there's a way for you to become enlightened. After you become enlightened, and then your way is different. So that's why it's very important to differentiate when you are confused. The teachings are designed to help you end your confusion. When you are no longer confused, it's different. Okay? So this emperor is confused, so he can only have to teach the commoners not to kill, therefore he's being vegetarian. What kind of Buddhism is that? I never heard of any such thing. You teach all commoners to be filial towards your parents, then you can go ahead and kill your parents. Because you only kill one set of parents, whereas you have 100 million people who are being filial to their own parents. Therefore, this is nothing.
And you change, ask commoners to change from good to evil, evil to good, and that's you as well. So you don't have to eat less meat or drink less alcohol because you're getting others to cultivate for you. It's just like this lady here says, my husband will cultivate for me, and therefore, therefore I'm cultivating. Duh. Sounds good? Buddhism is wonderful. As long as you order a community to him doing evil and doing good, then this is your own cultivation. And he's so happy, he said, this is such, Buddhism is so wonderful, I will build temples for you. And you know why? I never heard such great things. Because the other monks could not explain it to me because they're confused about conditions. And the confusions, they are confused about principles only. They can't advise me in what to do. And what is confused about conditions, I talked about, the cycles, the cause and effect, retribution will fail. Because, hey, I'm exempt. They couldn't even understand I'm exempt. You see that? That's what it means. I read this, what is it talking about? Oh, yeah, him. I'm exempt. I'm exempt from cause and effect. This Buddhism is fantastic. And the Confucians who brainwashed the Chinese very well, Asians very well. You lucky you're not Asian. We all brainwashed by Confucius. There's some good parts about it, but when you get to a high level, it's so darn confusing. Confucius was very good for stupid people who need to be kept in check to serve the emperor. You guys are lucky. You know, you're not Asian, trust me. Because the Asians are brainwashed. When I teach my Asian disciples to a high level, now I said, let me tell you, don't quote me your Confucian value systems. It doesn't apply to me, doesn't apply to us. Brainwashing is necessary for confused people. They're not designed to help them open the wisdom. They're only designed to keep them in check. That's all. So it's packaged under, you be humane, you have to be filial, you have to respect the rights, you have to respect authority in order to keep you in check. That's all. You need to blindly follow. Okay, so that's why they have a lot of articles in classical literature, and they say these are the principles of humanity, humaneness, of etiquette, and so forth. Okay, I'm not saying they're not important. They're important. Okay, however, when you need to also be free from those constraints in order for your wisdom, your true wisdom to unfold. Confucius never intended to develop wisdom in the people. That's why the Buddha had to come. You get it? If Confucius was able to do it, why would the Buddha need to come to the world? Why did the Chinese have to go to China? And the patriarch had to go to China. So from today's discussion with the great master, I have a clear understanding of the great way of heaven and human beings. Meaning, I'm the son of heaven, I'm exempt. You human beings are not.
It's disgusting. I read this, I feel like barfing. What kind of Buddhism is this? You cannot teach confused people this way. There's no foundation for this guy, for his brand of Buddhism. His temple, see? As a result, he built Qi Huan Temple. You give me that temple, I would take it, but then I would sell it right away. Because it's corrupt. I don't want it to be known as a Buddhist temple. I would take it because it costs money, okay? Sell it so, to a non-Buddhist person so that it ceases to be a Buddhist temple. We have our standards. And this is the problem with the young monks who says, I'm going to build temples, I'm going to save a lot of people, I'm going to teach people about Pure Land Buddhism, and confuse the heck out of them. But at least someday they'll be saved. Buddha said so. You recite my name, you'll be guaranteed rebirth to the Pure Land. It might take a little bit longer, but at least you get reborn to the Pure Land. Isn't it better? That's why I call corrupt Pure Land Buddhism. It's not for everyone. Yes, it's good to have to go to these corrupt temples and so forth because that's all you got. It's okay too. But not for us. No thanks. And the sixth patriarch, and all the great patriarchs says, no thanks. Yeah, let, what's his name? Sheng Xiu go to the emperor, okay, and get the royal patronage and build a lot of temples and make Buddhism such widespread throughout China. Wonderful. Sixth patriarch says, not for me. I will teach my followers, my handful of followers. That's good enough. Okay? Buddhism is big enough so that it has Sheng Xiu to serve such people, the Lao Bai Xing. And then the sixth patriarch says, I'm going to teach only, a superset of people. That's it. So that Buddhism had different levels. I'm not saying he shouldn't do it. Okay? This Gung Te Kai is okay. If he builds temple and he talks to the emperor like that, it's okay too. There's nothing wrong with it. But not for us. Not for me. That's all I'm saying. I'm not taking our high road or anything. I'm just saying Buddhism has many different gradations, many different levels. Which one do you want? Is that clear? That's all. It's your personal choice. We're not going to stop you from going to, Qi Huan Temple. Go, have fun. But when you come back, take a shower. It's fun. It's okay. We embrace it all. You understand? Please don't understand that I'm a high road. I don't care. And this is inferior. No. For us, it's that it's not for us. Buddhism still serves Japan well in a certain way, okay? It helps. It prepares them. Just like my late father, he went to a lot of teachers, Vietnamese teachers, famous ones, and Tibetan teachers and all those things. Eventually, he ended up on Master Hsuan Hua, and that's how I look at that and say, oh, they're being prepared to go. It's okay. That's Buddhism too. Okay, time is up, everyone. Thank you. So remember,
Super Lotto. Now back to the real world, okay? We talk all we want, but we still need to eat tomorrow. You know, I can't express how grateful I am to Master Shenhua. His teaching is so profound and provide a guiding light for myself personally. You know, that is priceless. That's why we're doing this. Spread the word. He's a great teacher. His disciples may not understand it, may not appreciate it as much as they're supposed to. But the teaching is fantastic. It's such pure Buddhism, untainted. Okay? Thank you.